có rất nhiều con đường để đi đến đích, mà chỉ có một con đường đi đến đích thôi. Làm sao mình biết được con đường nào để đi đến cái nơi mà mình cần đến? Bạn xuất phát từ cái nơi mà bạn muốn đến đó, từ cái mục tiêu đó bạn mới xác định và bạn đi ngược lại. Vậy thì để trả lời cho câu hỏi này thì rõ ràng mình phải trả lời cho câu hỏi bạn muốn gì. Vũ Minh Cường và em Tuyết xin chào mọi người đang đến với series Gặp Ai Nói Gì. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đi tìm câu trả lời cho một câu hỏi mà Cường nghĩ rằng trời ơi, tất cả chúng ta đều mong muốn có được câu trả lời cho thật là hiệu quả, cho thật là rốt ráo, đó là làm thế nào để nhanh giàu, hoặc là làm nghề gì để mau giàu. Cái câu hỏi được đặt ra như vậy sẽ được giải quyết như thế nào đây? Chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với tiến sĩ tâm lý Đào Lê Hòa An. Xin chào MC Vũ Mạnh Cường và xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang đối xem cái kênh của chúng ta. Bây giờ thì đã bao nhiêu lâu rồi Cường mới có cơ hội để gặp gỡ với là Đào Lê Hòa An? Có bộ dạo này phát tướng ra dữ ha. Phát tướng là phát tài đúng không? Là giàu có hơn nhiều đúng không An hả? Giàu tình cảm á. Dạ. Bởi vì là khi mà Hòa An đi đến với lại gặp gỡ các bạn học sinh sinh viên á, thì lúc nào cũng nhận được rất là nhiều những cái nụ cười, những cái ánh mắt của các bạn khi mà các bạn vỡ ra một cái điều gì đó. Thì đó là cái điều mà nó mang lại nhiều cái nguồn năng lượng tích cực cho cái công việc của mình. Và mình nghĩ rằng là đó cũng là một trong những tiêu chí để mà mình có thể cảm thấy được rằng là mình đang giàu bởi chính cái công việc mà mình đang thực hiện. Nhưng mà điều là mình mở bài như vậy liệu nó có phù hợp với lại câu chuyện của chúng ta ngày hôm nay hay không? Tại vì bản thân Cường đang còn mong muốn có một cái câu trả lời, đó là giàu về mặt vật chất cơ. Tại vì Cường cũng rất là giàu về tình cảm, giàu cảm xúc nè, rồi đó cũng gặp gỡ nhiều người cũng được yêu thương vậy đó. Mình cũng cảm thấy là nếu mà xét ở cái lĩnh vực mà tình cảm rồi được yêu thương thì mình cũng là một người giàu mà. Chính xác. Nhưng mà xét ở cái lĩnh vực mà vật chất thì cái bộ còn nghèo quá. Vậy thì bây giờ mình làm cái nghề gì để giàu lên anh? Quan trọng là cái thước đo của mình với cái việc là mình nhận định là cái giàu đó nó như thế nào cho đủ. Bởi vì nếu như mà mình nói được rằng là câu chuyện là giàu và có một con số cụ thể thì chắc chắn là không có. Khi mà Hòa An gặp gỡ với lại các bạn học sinh sinh viên của mình thì tôi cũng hay đặt ra một cái tình huống, đó là nếu như ngày hôm nay các bạn mua một tờ vé số mà các bạn trúng độc đắc được 2 tỷ thì lúc này các bạn đã giàu chưa? Thì tất cả hầu như các bạn học sinh và sinh viên nha, các bạn đều trả lời dạ chưa. Vậy thì tôi muốn hỏi tiếp là như vậy thì bao nhiêu mới giàu? Vì các bạn nói 10 tỷ, các bạn nói 20 tỷ, đúng không ạ? Và lúc này thì tôi cũng kết luận với các bạn, thật ra là gì ạ? 2 tỷ đối với các bạn lúc này là đã nhiều rồi, nhưng các bạn vẫn là những người nghèo, có nhiều tiền mà thôi. Và lúc này tôi nói như vậy thì theo MC Vũ Mạnh Cường là các bạn nghèo là nghèo cái gì? Vì các bạn sẽ nói em nghèo cái trải nghiệm, em nghèo cái kinh nghiệm, và thật ra là em nghèo chính xác cái khả năng để mà cái năng lực để mà em làm ra bằng hoặc là hơn số tiền đó. Vậy thì không khéo nếu như cho ai đó một số tiền, và nếu như mình một bạn trẻ và mình không có hướng dẫn cho bạn cái kỹ năng để sử dụng số tiền đó thì rồi số tiền cũng sẽ hết và các bạn sẽ quay trở lại thành những người nghèo có ít tiền. Vậy cái câu chuyện ở đây chúng ta nghĩ rằng là riêng tôi nghĩ rằng nha, thì cái câu chuyện giàu á nó phải tùy thuộc vào cá nhân và nhu cầu của mỗi người đặt ra cho chính bản thân của mình, chứ không thể nào có một con số cụ thể rằng là giàu là bao nhiêu. Cường không phải là người thích chơi vé số. Vì hai điều thứ nhất là cũng không có tin vào vé số lắm. Tại vì cái gì mà hên xui may rủi thì thường là xui không à, chứ ít có khi nào hên lắm. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là Cường vẫn thường thấy câu chuyện rằng là những người mà trúng vé số rồi sau đó người ta cũng nhanh chóng người ta giàu, rồi người ta cũng nhanh chóng người ta nghèo đi. Thì Cường thấy rằng là nếu như một ai đó mà người ta nhanh chóng giàu và người ta cũng nhanh chóng nghèo đi là do người ta thiếu vốn. Cái vốn đây không phải là cái vốn mà gọi là tiền đâu, mà đó là vốn kinh nghiệm nè, cái kỹ năng để có thể duy trì cái sự giàu có đó nè. Họ hoàn toàn không có thì dù cho họ có ở trên đống tiền đi chăng nữa thì họ cũng nhanh chóng vơi cái số tiền đó đi. Vậy thì cái vốn để chúng ta có thể tích lũy để ngày càng giàu hơn đó là gì? Đây là một câu hỏi cực kỳ hay, vì rõ ràng là chúng ta phải có nội lực và chúng ta thực sự phải có những cái sự am hiểu về cái lĩnh vực mà chúng ta làm. Và điều rất là quan trọng là chúng ta cũng phải biết nắm bắt lấy những cái thời cơ, những cái cơ hội mà tại thời điểm hiện tại và tương lai nó đang xuất hiện, để chúng ta nắm bắt lấy nó thì chúng ta mới có thể thành công và có thể phát triển với cái sự nghiệp của mình. Tôi lấy một cái ví dụ rất là đơn giản thôi, tức là có một bạn
học sinh ở nước Mỹ và bạn rất là mê chơi game. Bạn rất là mê chơi game. Và khi mà ông bố ông nhìn thấy thì không giống như những ông bố khác. Ông bố khác là sẽ la con. Nhưng mà ông bố này ông nói thôi con chỉ cho bố chơi đi. Thì khi mà con chỉ cho bố chơi xong thì hai bố con cùng chơi. Và con chiến thắng ông bố. Và khi ông bố thấy con chiến thắng, ông bố không có buồn. Và ông bố nói một câu với đứa con rằng là con ơi, con chiến thắng bố là chuyện bình thường. Nhưng liệu rằng con có chiến thắng cái người đã tạo ra cái game này cho cả thế giới chơi hay không? Thì đó mới là một chiến thắng vĩ đại. Và chính câu nói đó đã gieo vào trong suy nghĩ của đứa trẻ. Và cuối cùng thì đứa trẻ này khi lớn lên thành công và đã trở thành một vị tiến sĩ ngành công nghệ thông tin rất nổi tiếng tại nước Mỹ. Và quay trở lại thì chúng ta thấy một cái câu chuyện đó là cái game mà cái cậu bé đã chơi tại thời điểm đó đó. Thì khi mà được tải lên CH Play hay là App Store thì người chơi, người dùng chỉ tốn $1 thôi để mà có thể tải về và đăng ký cái game này. $1 thì nó không bằng một ly trà sữa, đúng không ạ? Nhưng người ta đã thống kê thấy được rằng là gì ạ? Với cái game này đã có 10 triệu lượt tải, và trong đó có 5 triệu người đã sẵn sàng trả phí $1 cho 1 năm để mà sử dụng và chơi cái game này. Vậy thì câu chuyện ở đây đó chính là gì ạ? Một cái người đã tạo ra một cái game và ngay lập tức có thể kiếm được đâu đó là $5 triệu. 5 triệu đô. Vậy thì cái câu chuyện thời đại mà tôi muốn chia sẻ ngày hôm nay đó là gì ạ? Đó chính là công nghệ. Đó chính là chúng ta tập hợp được đám đông. Đó là một cái lĩnh vực gì mà chúng ta nắm được công nghệ, mình sở hữu được công nghệ. Mà sở hữu công nghệ trong thời điểm hiện nay nó thuận lợi hơn rất là nhiều so với lại cái giai đoạn trước đó, đúng không ạ? Và cái thứ hai là mình tập hợp được đám đông. Và thứ ba là mình có một chuyên môn sâu về một lĩnh vực nào đó. Thì như vậy chúng ta sẽ tạo ra được một giá trị rất là lớn. Thì đó là cái công thức của thời đại và công thức của ngày nay. Nếu như tôi nghĩ rằng các bạn trẻ nắm bắt được điều này. Để lấy một cái ví dụ cho MC Vũ Minh Cường và tất cả quý vị đang đón xem chương trình đó, thì tôi có quen một cái bạn hot tiktoker. Và bạn này là một cái người học rất bình thường nha. Một bạn học ngành quản trị kinh doanh rất bình thường. Và khi ra trường thì bạn làm lương 7 triệu một tháng. Bạn làm lương 7 triệu một tháng. Và khi bạn làm 1 năm thì bạn thấy cái công việc này với mình thấy cảm thấy nó giống như là nó chán quá. Và bạn nhìn vào trong cái tài khoản tiết kiệm của bạn thì bạn thấy mình có 20 triệu. Và bạn nghĩ trong đầu như thế này, với 20 triệu thì bạn sẽ sống được 2 tháng không cần đi làm. Thế là bạn quyết tâm, bạn gửi đơn xin nghỉ việc và bạn đi chơi, bạn đi vui chơi. Thì khi mà ra tới sân bay thì bạn mới vô tình phát hiện ra rằng là có những cái thương hiệu rất là nổi tiếng tại sân bay. Và bạn này thì lại rất là giỏi tiếng Anh. Và bạn đọc cái tên thương hiệu đó, cộng với lại thông thường là mình người Việt của mình hay đọc nó sai. Ví dụ như Gucci hay là Chanel bạn đọc đi. Thì với một cái clip 2 phút như vậy rất là viral trên cái nền tảng TikTok. Và cả rất là nhiều người xem, cả triệu người xem. Thì trong đó có những người đã comment vào trong cái clip đó rằng là ủa chị ơi, chị có dạy tiếng Anh hay không? Mà từ trước đến nay bạn không hề suy nghĩ đến câu chuyện rằng là có một công việc đến với bất ngờ với bạn, đó là công việc dạy tiếng Anh. Và bạn cũng rất là tự tin, bạn nói có dạy. Và khi bạn mở một cái đơn đăng ký với hàng triệu người xem như vậy thì ngay lập tức có 500 người đăng ký. Và 1 tuần sau là bạn đã bắt đầu mở cái khóa học của bạn. Bạn soạn giáo án và cứ sáng từ 5 giờ tới 6 giờ, đúng 1 tiếng đồng hồ thôi. 1 tháng 30 ngày là bạn đều online và cả nước này đều học được 500 người đăng ký đầu tiên. Và học phí là $1 triệu cho cái khóa học 30 ngày đó. Vậy thì ngay lập tức trong 1 tháng đó bạn đã có 500 triệu. Khi mà bạn đã tận dụng được, thứ nhất đó chính là công nghệ. Đó là một cái kênh TikTok của mình hoàn toàn miễn phí. Và thứ hai là bạn tập hợp được đám đông. Và cái thứ ba là bạn có một chuyên môn ở một cái lĩnh vực, và cụ thể ở đây chính là ngôn ngữ, đó là tiếng Anh. Vậy thì tôi nghĩ rằng đó là cái công thức mà nếu như thực sự là các bạn thế hệ Gen Z mà bạn nắm bắt được cái điều này thì bạn có thể gia tăng được cái thu nhập của mình, và các bạn làm sao để mà cái nghề nghiệp của mình có thể thăng hoa và có thể trở nên giàu có. Có nghĩa là công nghệ nè, tập hợp đám đông nè, và chuyên môn giỏi, đúng không? Một lĩnh vực nào đó. Bạn giỏi về kế toán cũng được, bạn giỏi về vi tính, thậm chí là ví dụ soạn thảo văn bản thôi. Rồi Excel hay PowerPoint cũng được. Nhưng nếu bạn biết đóng gói đó, có một cái lớp học, có một cái khóa học làm sao thiết kế PowerPoint
trình chiếu làm sao cho đẹp mắt. Và cái khóa học này nó có tổng cộng là 20 cái clip trong cái khóa học. Và khi đóng gói khóa học này là trị giá 500.000. Nhưng mà trong một tháng đó thì cái bạn mà đã đóng gói được bán được 1.000 người để đăng ký cho cái khóa học này. Vậy thì cũng ngay lập tức là bạn đó đã có một cái số tiền rất là lớn, và chỉ cần đầu tư một lần thôi. Đấy, vậy thì đây có nghĩa có thể là một trong những cái điều kiện thuận lợi hơn rất nhiều so với thời xưa, khi mà khoa học kỹ thuật chưa phát triển, khi mà mạng xã hội chưa bùng nổ. Thì rõ ràng thời xưa có muốn nhưng cũng không được. Nhưng ngày nay thật sự nếu các bạn có đầu tư, nếu các bạn biết nắm bắt, thì tôi nghĩ rằng là bất kỳ lĩnh vực nào, bất kỳ công việc nào, các bạn cũng có thể gia tăng được chính cái thu nhập của mình. Và đặc biệt là ngoại ngữ, đặc biệt là ngôn ngữ. Khi chúng ta chỉ biết tiếng Việt thì có lẽ là thị trường của chúng ta là 100 triệu dân. Nhưng nếu chúng ta biết thêm một ngoại ngữ, đặc biệt là tiếng Anh, thị trường chúng ta là 2 tỷ người trên thế giới. Và thế giới này là một thế giới phẳng. Mình đừng có nghĩ rằng là mình chỉ gói gọn tại đất nước Việt Nam, mà chúng ta hãy nghĩ có thể ngồi Việt Nam và làm việc toàn cầu. Và nếu như là tiến sĩ nói như vậy thì hóa ra là cái công thức làm giàu đó bao đời nay không hề thay đổi. Ví dụ mình nói đã bây giờ là công nghệ, thì hồi trước mình có một từ đó là xu hướng, là bắt kịp xu hướng ha. Còn bây giờ mình nói đó là đám đông, thì thực sự đó là quảng bá, đúng không? Là PR là quảng bá đó. Rồi bây giờ mình nói tới lại giỏi chuyên môn, thì thực sự đó cũng là một cái vấn đề mà mình làm ngành nào mình cũng đòi hỏi mình phải tinh hoa trong đó. Thì nó rõ ràng là nếu như vậy thì qua bao lâu nay thì công thức đó không hề thay đổi sao? Thì đúng là như vậy. Và rõ ràng là quan trọng là gì ạ? Cái người thành công á, là cái người mà có thể thỏa mãn được 3 yếu tố đó. Bởi vì sẽ có những người MC Vũ Minh Cường sẽ nhận thấy được rằng là họ rất giỏi chuyên môn, nhưng mà họ không giỏi quảng bá mình. Không giỏi quảng bá, đó là những nhà khoa học, người ta rất thuần về chuyên môn, và khi đụng tới câu chuyện là quảng bá thì họ cảm thấy là cái gì đó nó không có phù hợp với tôi. Và có những người á thì quảng bá rất tốt, nhưng mà cái cốt lõi, cái chuyên môn của họ lại không tốt. Và cũng sẽ có những người quảng bá tốt, có những người được học, được người ta đăng ký học rất là nhiều, đúng mà, nhưng họ lại không biết tận dụng công nghệ để mà làm gì ạ? Để mà có thể lan tỏa và scale up được những cái điều mà họ có. Vậy thì họ cũng sẽ bị gói gọn trong cái phạm vi của mình. Và nếu chúng ta áp dụng được cả 3 cái đặc điểm trong cái công thức đó là gì ạ? Thứ nhất là mình phải nắm được và sở hữu được công nghệ của mình. Và thứ hai đó chính là mình tập hợp được một cái số lượng đông. Số lượng đông. Và cái thứ ba đó là mình phải thực sự là tinh hoa đối với lĩnh vực ngành nghề mà mình lựa chọn. Vậy thì cũng là một trong những gợi ý cho MC Vũ Minh Cường nha. Tại vì tôi nghĩ rằng là MC Vũ Minh Cường là vừa có thanh vừa có sắc, đúng mà, vừa có một cái chất giọng hay. Vậy thì cái câu chuyện là gì? Mình làm sao có thể đóng gói được cái chất giọng của mình. Và như vậy thì mình có thể là gì ạ? Mở những cái buổi chia sẻ hoàn toàn online. Và có thể là gì ạ? Thậm chí có những người ở nước ngoài, thậm chí là có người Việt ở nước ngoài, con em của họ ở nước ngoài vẫn có thể đăng ký để mà có thể có một chất giọng hay hơn, để mà nói hay hơn, để mà có thể MC tự tin hơn. Vậy thì tại sao mình không làm điều đó? Đúng không ạ? Vậy thì bây giờ mình sẽ từ từ tìm hiểu kỹ hơn, đi sâu hơn về 3 từ khóa. Đầu tiên là công nghệ. Công nghệ thì bao la lắm, và đặc biệt là nó cập nhật theo từng phút từng giây luôn, chứ không phải từng ngày đâu. Vậy thì làm thế nào để mình đừng bị lạc hậu? Làm thế nào để mình đó coi đó là một cái niềm tự hào, hoặc là cái phạm vi để mình tìm hiểu công nghệ giới hạn ở đâu? Chứ không có là mình cứ bị trôi vào trong bể công nghệ đó, rồi chưa kịp cập nhật cái này thì nó đã chuyển qua một cái mới rồi. Thông thường á thì tôi cũng hay có một cái sự thử thách, những cái bức hình đố những cái bạn học sinh viên của mình. Có rất nhiều con đường để đi đến đích. Nó ngoằn ngoèo mà chỉ có một con đường đi đến đích thôi. Vậy thì trong số 80 con đường đó thì mình sẽ làm sao mình biết được con đường nào để đi đến cái nơi mà mình cần đến. Vậy thì có một cái bạn rất thông minh. Đó là bạn xuất phát từ cái nơi mà bạn muốn đến đó. Thế là bạn xem coi là mình kể lại cái con đường nào. Tại vì cuối cùng chỉ có một con đường đến cái mục tiêu đó thôi mà. Vậy cuối cùng từ cái mục tiêu đó bạn mới xác định và bạn đi ngược lại. Và cuối cùng bạn biết như vậy mình phải đi con đường D, chứ không phải là A, không phải là B, không phải là C và có những con đường khác. Vậy thì để trả lời cho câu hỏi này
thì rõ ràng mình phải trả lời cho câu hỏi bạn muốn gì, bạn muốn đạt được những điều gì, và khi đó thì mình mới biết được là mình nên học cái gì trong cái công thức đó. Ví dụ như công nghệ là gì, bạn mong muốn rằng là mình có một cái sự xuất hiện ở trên cái nền tảng video clip nó đẹp. Vậy thì đương nhiên bạn phải học cách gì xuất hiện trước ống kính. Thứ hai là bạn phải học được cái gì, cái khóa nói chuyện trước công chúng. Và thứ ba là mình phải học cách edit video, chèn nhạc như thế nào. Rồi như vậy mình phải hình dung ra cái kết quả cuối cùng. Thì lúc này mình mới biết được rằng là mình nên học cái gì. Đó là lĩnh vực về câu chuyện là những người đào tạo. Còn đương nhiên có những lĩnh vực khác về tài chính, đúng không ạ, về nghệ thuật, rất là nhiều những lĩnh vực khác nhau. Như vậy thì quan trọng là cái kết quả cuối cùng bạn hình dung ra bạn muốn như thế nào, thì mình mới biết rằng là mình sẽ nên đầu tư và mình nên học ra sao. Và tiếp theo đó là đám đông. Đám đông đây là đông là được hay là đông có chọn lọc? Tại vì mỗi một đối tượng họ luôn luôn có một cái tiệp khách hàng. Đó, vậy thì mình làm thế nào để mà có thể định vị được mình là ai ở trong cái tiệp khách hàng đó, hoặc là mình cần tiệp khách hàng như thế nào? Thật ra thì nếu mà nói đám đông thì trên thế giới này chúng ta có 7 tỷ người. Đúng không ạ? Mình không thể nào mà mình có thể một cái sức ảnh hưởng đến một cái con số khủng khiếp như vậy. Và cái điều rất là quan trọng đó là để có được một cái tệp khách hàng hay một cái người mà mình hướng đến và có ảnh hưởng đến họ, thì mình phải xác định là chuyên môn của mình là gì. Ví dụ bạn là một bác sĩ về nhi thì chắc chắn là khách hàng của mình là những bà mẹ bỉm sữa. Đúng rồi, như vậy thì mình phải đăng tải những cái bài viết, những cái đoạn video clip hướng đến đối tượng khách hàng đó. Vì rõ ràng chúng ta thấy là mạng xã hội ngày nay đó, đặc biệt là cái trang Facebook thì ai cũng có, nó đang là một cái thập cẩm tả bí lù ở trên đó. Hôm á thì bạn đang đi uống trà sữa, hôm thì bạn check in ở một cái khu du lịch rất là nổi tiếng, hôm thế thì bạn lại uống cà phê với bạn bè, hôm thì bạn lại lên chia sẻ một công thức nấu ăn. Vậy cuối cùng người ta đang định vị bạn là ai? Đúng không ạ? Vậy thì với những người mà họ đang muốn đó là gì ạ? Đưa ra và chinh phục một cái tệp khách hàng, như vậy thì bạn phải có công thức và bạn phải xuất hiện như một chuyên gia, và cái nội dung của mình nó phải rất là xuyên suốt, một thống nhất nội dung, thì chúng ta mới định vị và mình mới có được cái đối tượng đám đông của mình mong muốn hướng đến và tạo ra được những giá trị đằng sau đó. Vậy là rõ ràng là 3 cái yếu tố mà tiến sĩ nói này nó có cái sự liên kết vô cùng chặt chẽ và bổ sung cho nhau. Nó là nhân là quả của nhau luôn ha. Bên cạnh là cái việc là chúng ta sẽ phải thu hút một lượng đám đông, và lượng đám đông đó là lượng đám đông chọn lọc và đúng đối tượng, đúng không? Thì chúng ta còn phải nâng cấp cả chuyên môn của mình, phải là một cái gì đó gọi là chuyên gia, là tinh hoa. Vậy thì cái chuyên môn đó, cái nội dung đó, cái kỹ năng đó của mình đó là nó sẽ được đào tạo ở đâu? Đó, và nó là kỹ năng cứng hay là kỹ năng mềm hay là bao gồm tất cả? Thật ra với cái kỹ năng chuyên môn sâu á, thì có một cái những cái kết quả nghiên cứu cho thấy đó, thì chúng ta phải đầu tư 10.000 giờ. 10.000 giờ ở đây có nghĩa là 3 năm. Ở một cái lĩnh vực chuyên môn nào đó thì chúng ta mới đủ được gọi là gì ạ? Một cái người có chuyên môn sâu về bất kỳ một lĩnh vực nào đó. Và chắc chắn rằng muốn thành công hơn nữa thì bạn sẽ phải tìm kiếm những người đi trước và những người đã từng thành công trong lĩnh vực đó. Hay nói cách khác là bạn phải tìm đúng thầy, tìm đúng cái người mà giỏi nhất trong cái ngành đó để mà bạn học hỏi. Vì cộng với cái sự sáng tạo của chính bản thân của mình, cộng với sự tìm tòi khám phá, thì mình sẽ có một cái cơ hội để mà mình phát triển vượt bậc hơn so với lại những thế hệ đi trước. Về câu chuyện ở đây đó chính là tìm đúng thầy là rất quan trọng. Và thầy ở đây cũng sẽ được mở rộng ra là gì ạ? Không phải là chỉ là con người không, mà cũng sẽ là thông qua những cái trang sách, thông qua những cái tư liệu mà chúng ta có thể kiếm được, và cũng thông qua những tình huống thực tiễn mà chúng ta có thể tích lũy được. Vì chúng ta học mọi lúc mọi nơi, và nếu như chúng ta có thực sự có đam mê thì đâu, tại vì người ta nói như thế này đó là gì? Người thầy sẽ xuất hiện khi mà học trò đã sẵn sàng. Có nghĩa là khi bạn thấy rằng là mình vẫn còn có thể phát triển hơn nữa, mình như vậy chưa đủ, thì tự nhiên người thầy đâu đó sẽ xuất hiện nếu như mình thật sự sẵn sàng. Vậy thì đừng tự mãn với
những gì mình có, Yeah. mà chúng ta hãy nhìn lên và chúng ta vươn mình ra thế giới. Nói như lúc nãy thì chúng ta hãy cập nhật thêm về ngôn ngữ để chúng ta thấy là những cái lĩnh vực, ngành nghề, nghề nghiệp, công việc mà chúng ta đang làm đó thì thế giới này đang làm cái gì. Mình làm nghề đầu bếp, đúng không? Thì cái lĩnh vực về ẩm thực ở những nước xung quanh chúng ta, của Thái Lan, của Singapore, của Mỹ, của Úc, họ đang là cái gì? Đúng không ạ? Mình không cần phải suy nghĩ đâu, mà mình chỉ cần nhìn thôi để mình có thể tích góp, mình tích lũy để hãy vươn mình ra thêm ở thế giới này để thấy họ đang làm cái gì và họ thành công như thế nào. Mình có thể sao chép và sau đó là gì ạ? Mình sáng tạo để mình đưa ra được những cái công thức riêng cho bản thân của mình. Và thường là người ta nói đến thành công, người ta sẽ nói tới một cái cụm từ ngược hoàn toàn, nhưng mà nếu mình không biết chấp nhận nó thì không bao giờ mình thành công được, đó là thất bại. Người ta nói rằng là thành công chỉ dành cho người nào không sợ thất bại, và thành công đến khi mà bạn có thất bại đủ nhiều mà thôi. Vậy thì một bạn trẻ, bạn không có nhiều cái kỹ năng để hứng chịu sự thất bại, bạn cũng không có nhiều vốn để cho cứ khởi nghiệp là sụp vốn, khởi nghiệp là sụp vậy, thì làm thế nào để bạn có thể vừa ăn chắc mặc bền, vừa tích lũy tiểu thành đa, rồi sau đó trở thành người giàu không? Câu hỏi này cũng là khó nha. Tại vì giải bài toán này thì tất cả có lẽ là các bạn cũng sẽ thấy được rằng là cái thành công nó hơi dễ dàng đó. Ở đây chúng ta thấy như thế này. Đương nhiên là trong suốt cái quá trình mà chúng ta đang học tập, tức là giai đoạn độ tuổi nha, là giai đoạn từ lúc mà chúng ta bắt đầu đi học mầm non là 3 tuổi cho đến khi chúng ta tốt nghiệp đại học, sau đó khoảng 3 năm, có nghĩa là khoảng 25 tuổi, chúng ta hãy học cách thất bại. Tức là chúng ta được quyền thất bại. Tại vì thất bại trong giai đoạn này nè, nó không có để lại hậu quả gì lớn. Nhưng mà mình lại rút ra được nhiều cái trải nghiệm và cái bài học cho chính bản thân của mình. Vậy thì chúng ta phải dấn thân. Không thể nào ngủ nhiều, ngày ngắn ngủ dài đâu. Chúng ta phải dấn thân, chúng ta thử và sai, chúng ta phải hành động. Tại vì thật ra tuổi trẻ có một cái điều đó là các bạn thích nhưng các bạn không làm, các bạn không chịu hành động. Thì đó là cái sai lầm. Và đôi khi các bạn thất bại một lĩnh vực một lần nào đó thì bạn sụm luôn, bởi vì bạn không có một cái sức đề kháng với những cái thử thách. Đó là cái ý là hãy tập cho thế hệ trẻ thất bại đi. Và ở đây cũng là nếu như có những người đang là bậc phụ huynh thì hãy tạo ra một cái môi trường khó khăn cho con, để mà con có một cái ý chí vượt khó vươn lên. Chính ý chí đó nó mới đi theo cái người trẻ đó trong cái hành trình trưởng thành của chính bản thân các bạn. Và rõ ràng chúng ta thấy một cái ý đó là gì ạ? Khi mà để mà phòng tránh được cái thất bại thì chúng ta cũng phải biết lịch sử nữa, phải học lịch sử. Bởi vì hiểu về lịch sử thì có thể dự báo được tương lai. Vậy thì những cái yếu tố đã xảy ra ở quá khứ thì bạn phải là người tìm hiểu thật kỹ. Tại sao cái công ty đó, cái lĩnh vực đó, cái công nghệ đó, cái làn sóng đó thì rồi cuối cùng nó sẽ như thế nào. Chắc chắn là lịch sử sẽ dạy cho chúng ta rất là nhiều thứ. Và từ cái thời mà chúng ta thấy là thời chiến quốc tử, bạn hãy học đi. Nó rất là nhiều bài học thâm thúy của ông cha chúng ta, và chúng ta có thể tích lũy được cho chính bản thân của mình. Và ở đây thì cũng xin được chia sẻ một cái số liệu đến cho MC Vũ Mạnh Cường với tất cả quý vị khán giả. Đó là gì ạ? Chúng ta đang nói đến câu chuyện là người trẻ, thế hệ Gen Z là thế hệ của công nghệ. Tuy nhiên một cái câu hỏi mà chúng tôi cũng muốn đặt ra cho tất cả người đang xem chương trình đó là gì ạ? Chúng ta có thể đầu tư công nghệ một cách rất là có đầu tư ha. Mua một cái có thể là mua một cái điện thoại rất là xịn, iPhone 15 Pro Max, đúng không ạ? Việt Nam mình là sẽ chạy theo những cái điều đó, công nghệ lắm. Thì Việt Nam quốc gia mình công nghệ. Nhưng liệu rằng chúng ta đã sử dụng được bao nhiêu cái tính năng của cái chiếc điện thoại iPhone xịn sò đó? Chúng ta mua một chiếc xe rất là đẹp, vậy thì rất là xịn, rất là sang, thì chúng ta đã sử dụng được bao nhiêu tính năng của nó? Và đây là một cái kết quả nghiên cứu cho thấy cái kỹ năng số của giới trẻ Việt Nam chúng ta là đang đứng thứ 97 trên tổng cộng là hơn 190 quốc gia và vùng lãnh thổ. Chúng ta thua xa Trung Quốc, chúng ta thua xa Thái Lan, chúng ta thua xa Singapore. Vì cái kỹ năng số của giới trẻ Việt Nam chúng ta là 97. Vậy thì chúng ta làm sao muốn cái nghề gì nhanh giàu thì chúng ta phải làm sao cho cái kỹ năng số của chúng ta giờ càng ngày càng tiến lên, tiệm cận với những cái nước trong khu vực của chúng ta. Và chúng ta phải học cách tối đa để tận dụng những công nghệ của mình.
trên chiếc điện thoại của mình. Ngay trong chiếc điện thoại của mình thôi có rất nhiều tính năng hay mà đôi khi chúng ta không bao giờ sử dụng lấy nó để làm gì ạ? Cho cái cuộc sống của chúng ta trở nên dễ dàng hơn, thuận lợi hơn cho chính công việc của mình. Hay quá, tại vì thực sự mà nói là bản thân Cường cũng vậy. Có cái điện thoại mới nào ra mình cũng háo hức lắm để mình mua nó. Nhưng mà thực sự để sử dụng nó một cách hiệu quả và ứng dụng hết các cái kỹ thuật của nó mang lại cho cuộc sống mình thì hoàn toàn không. Đơn giản chỉ là nghe gọi hoặc là chỉnh hình, edit vậy thôi à. Còn có rất là nhiều điều nữa. Bởi vậy cũng thường hay coi những cái mà nó là bạn đã biết gì về iPhone này chưa, bạn đã biết gì về cái này chưa. Và thực sự mình cũng hơi bị ngạc nhiên và bất ngờ là tại sao nó lại có quá nhiều những tính năng tốt như vậy. Vậy thì có phải chăng là quay trở lại vẫn là câu chuyện của bản thân của mỗi người. Công nghệ là nó là một cái phương tiện để mình ứng dụng thôi, nhưng mà mình không đủ nâng cấp, không đủ nâng tầm bản thân của mình lên thì mình cũng xa lạ với công nghệ lắm. Mình có công nghệ trong tay mình không biết ứng dụng, cũng như là mình có một cái bảo kiếm trong tay mà mình không biết làm cái gì với nó, đúng không? Vậy thì câu chuyện được đặt ra ở đây khi nãy Hòa An có một cái cụm từ mà Cường thấy rất là hay luôn, đó là thử và sai. Có nghĩa là mình thử và cái việc và là sai đó là đôi khi nó là cái việc nghiễm nhiên luôn, và mình chấp nhận cái chuyện đó giống như là một cái điều cộng thêm cuộc sống mình. Tuy nhiên khi mà bạn đi trong một cái hành trình dài thì có thể là bạn sẽ cảm nhận điều đó nó giống như anh em mình. Bây giờ nhìn lại mình thấy là cái chuyện mà mình đã sai đó là chuyện rất là bình thường. Nhưng mà với các bạn trẻ thì các bạn cũng mong muốn rất là nhiều thứ. Và đặc biệt nữa đó là cái tư duy. Mình chỉ có thể làm lớn khi mình có suy nghĩ lớn mà thôi. Chắc chắn là phải như vậy. Chính xác. Nhưng mà các bạn trẻ thì các bạn hay đổ thừa vô hoàn cảnh là bố mẹ con hay là bố mẹ em chỉ là những người nông dân bình thường thôi, rồi hoặc là gia đình em rất là khó khăn, làm sao em có thể có tư duy lớn được. Vậy thì chúng ta phải chuẩn bị tư duy lớn đó bằng cách nào? Cái nguồn từ đâu? Nếu như thời xưa có lẽ nó hơi khó khi mà chúng ta chỉ sống trong một cái vùng an toàn của chính bản thân của mình. Nhưng mà ngày nay thì cần một cú lích chuột thôi thì cả thế giới này mở ra. Và cái lĩnh vực nghề nghiệp của mình, nếu mà nó có những cái hội nhóm, nó có những sự chia sẻ về những cái bí quyết, đúng mà, thì chúng ta hãy tích lũy cho mình và mình tìm tòi nó. Để tìm tòi được thì mình phải đam mê với nó. Và rõ ràng đúng chính xác là gì ạ? Chúng ta chỉ được có thể làm lớn khi chúng ta có một suy nghĩ lớn. Vậy thì hãy bước ra khỏi cái vùng an toàn của mình. Vậy thì mình hãy đi đi. Mình phải bước chân người trẻ mà, mình phải đi trải nghiệm đi. Có nhiều bạn suy nghĩ dễ thương lắm. Em có lẽ không bao giờ bay đi nước ngoài được đâu, nước ngoài rất là mắc tiền. Nhưng mà bạn không biết được rằng là gì ạ? Đôi khi bay từ thành phố Hồ Chí Minh mà ra Hà Nội, giá tiền còn mắc hơn là bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi qua Singapore, hoặc là bay qua Thái Lan. Đúng không? Và khi chúng ta bước chân ra một cái nơi, một cái đất nước khác là chúng ta đã thấy là một cái sự thay đổi và những cái tư duy mới bắt đầu được hình thành. Vậy thì các bạn ơi, các bạn phải tìm hiểu đi, đúng không? Và các bạn hãy cho mình những cái cơ hội, cho mình cái sự trải nghiệm. Và chính những sự trải nghiệm đó thì nó mới kéo cái tư duy và cái suy nghĩ của mình nó lớn hơn được. Tôi vừa mới có một cái chuyến đi công tác ở Úc, và cũng rất may mắn là khi tôi gặp được một cái người triệu phú, người Việt Nam tại Úc. Và thời đỉnh điểm thì anh ấy có khoảng đâu đó 40 đến 50 triệu đô. 40-50 triệu đô. Nhưng mà tôi học được cái điều ảnh đó là gì ạ? Ảnh xuất thân từ một cái người rất là nghèo khó, 10 tuổi đi qua đất nước xa lạ, không một người thân, không có cha mẹ, nhưng mà lại rất thành công bởi cái tư duy lớn của ảnh và bởi cái sự nỗ lực và nghị lực cố gắng của ảnh. Có một công việc gì mà mình không cần bỏ vốn, mà trong tay ảnh năm 20 tuổi nha, ảnh đã có 1 triệu đô trong tay, tức là khoảng 20 mấy tỷ. Năm 20 tuổi, không cần bỏ vốn mà vẫn có 30 mấy cửa hàng trong tay, vẫn có mấy chục nhân viên bán hàng cho ảnh. Là tại sao? Đó là tư duy và đó là sự suy nghĩ. Và chính trong những cái điều kiện khó khăn chúng ta mới có thể nghĩ ra được những cách thức. Và rất đơn giản thôi. Anh nói câu chuyện đó là gì? 18 tuổi đi làm bán hàng, bán xe, một cái tiệm xe. Và ở nước ngoài sẽ được chia sẻ với MC Vũ Mạnh Cường là gì ạ? Là không có lương, làm là gì ạ? Ăn hoa hồng trên những cái sản phẩm mà anh đã bán được. Và tại thời điểm đó bán được một chiếc xe là được 20% trên cái giá trị mà anh đã bán. Và xe ở nước Úc thì lúc đó là bán xe cũ, không có bán xe mới. Một tháng liền không bán được bất kỳ một chiếc nào. Năm 18 tuổi không bán được một chiếc nào đồng nghĩa với việc là không có lương.
Thì ông chủ ông mới gọi ảnh lại và ảnh hỏi 2 câu thôi, là tháng qua không lương. Ở Úc thì người ta trả lương theo tuần chứ không phải là theo tháng. Tức là đã qua 4 lần rồi, 4 tuần rồi không có lương, thì mày sống bằng cái gì? Thì ảnh trả lời cũng rất chân thật là tao đâu có sống được đâu. Tức là 1 tháng qua tao cũng đâu có sống được đâu. Thèm ăn phở, đâu có ăn được tô phở 10 đô thì phải mua 5 cent một cái nước phở rồi bỏ có mì gói vô ăn. Thì đó, thì sống như vậy. Và câu hỏi lớn thứ hai mà người chủ muốn hỏi ảnh là tại sao bạn còn đang ngồi ở đây mà bạn không đi? Bởi vì những người khác làm tới tuần thứ 2 mà không bán được là đã đi rồi. Đúng rồi, nhưng không, ảnh nói một ý như thế này, đó chính là tao đã cố gắng, tao sẽ chứng minh cho mày thấy là tao sẽ bán được. Tao làm, tao hứa là tao sẽ làm được. Chính cái sự quyết tâm đó làm cho ông chủ rất là thương anh này, và đưa ra một cái tấm séc và nói bây giờ mày thấy rằng là trong 1 tháng đủ sống là bao nhiêu tiền, ghi vô đây đi. Khó không? Khó quá. Bây giờ ví dụ như đưa bao nhiêu tiền, cho bao nhiêu tiền, chứ giờ kêu đủ sống là nhiêu, là sao biết nhiêu là đủ sống? Giống như câu hỏi đầu tiên trong chương trình chúng ta, bao nhiêu là giàu. Thì lúc này anh phải tư duy và suy nghĩ, nó khó quá thôi, mày muốn ghi nhiêu cũng được. Nói không, mày phải là người xác định. Và anh ngồi anh tính, cuối cùng anh ghi vô 4.800 đô. 4.800 đô tại thời điểm cách rất xa, năm 89 là cũng rất là xa, cũng rất là nhiều tiền. Và ông chủ ổng ký luôn, cho ra rút ngân hàng để mang 4.800 đô để sống được trong 1 tháng. Và ảnh mới dặn một câu, đó chính là gì ạ? Ngày mai khách hàng tới đây khi mua có trả giá chiếc xe này như thế nào, hãy dẫn vô đây gặp tao. Và khi có một cái người bán chiếc xe 2.000 đô thì một người khách Ấn Độ trả 400 đô. Thì ông này ông dẫn vô gặp chủ, ông chủ ký luôn, bán luôn 400 đô. Tại sao như vậy? Tại sao lại như vậy? Thì cái ý đồ của ông chủ là gì? Cho cái người nhân viên này cái cảm giác bán được chiếc xe đầu tiên nó như thế nào, cho họ cái mục tiêu để hướng đến, đó là 4.800 đô và hơn thế nữa. Và cuối cùng sau một cái khoảng thời gian thì anh này đã trở thành người bán best seller tại cửa hàng đó. Và 1 tháng có thể thu nhập 10 mấy 20.000 đô tại cái thời điểm đó. Và lúc này bắt đầu thấy cơ hội đến. Thì thấy cơ hội đến, bán xe mà, thì thấy là gì ạ? Có một cái nơi mà họ phân phối cái đồ may mặc. Và bị trả lại một cái lô hàng 1.500 cái áo bởi vì những cái lỗi. Trả lại, ông chủ khóc quá trời luôn. Tại vì 1.500 cái mà một cái là 10 đô trả cho nhân công, giờ làm sao ta trả lại hàng? Anh này nói thôi tôi mua luôn cho. Tôi mua 1.500 cái luôn, tôi trả một cái 10 đô như ông trả cho nhân công. Thì lấy về xong đi ra chợ bán một cái 10 đô. Trong shop y chang như vậy bán 185 đô thì anh này bán 40 đô. Và 1 lời 4. Bán 1 lời 4, bán sạch trong vòng 1.500 cái rất là nhanh chóng. Thì lúc này tư duy tiếp, như vậy mình phải gom hàng, mình phải gom tất cả xung quanh đó, gom hết và chất hết trong ngôi nhà của ảnh. Và lúc này anh tiếp tục tư duy, tất cả những món đồ đó làm sao anh bán được hết một mình hình? Thì mới nhìn ra thấy có những cửa hàng nhỏ xung quanh khu vực đó. Anh mới cầm những món hàng này ảnh lại, ảnh nói tôi ở đây tôi không bán gì hết, tôi chỉ ký gửi ở đây thôi. Và đây là những sản phẩm rất đẹp, anh xem đi, tôi chỉ bán cho anh 25 đô thôi. Anh muốn bán bao nhiêu thì bán. Thì cửa hàng này ngay lập tức bán 75 đô, 80 đô vẫn có người mua. Và anh hẹn 2 tuần sau tôi sẽ quay lại. Và nếu như cửa hàng anh bán được bao nhiêu cái, tôi sẽ thu tiền bấy nhiêu cái. Và với cách thức như vậy, anh nhân rộng ra 30 mấy cửa hàng. Không cần phải thuê mặt bằng, không cần thuê nhân viên, mà có những người bán cho ảnh cứ 2 tuần quay trở lại để mà thu tiền thôi. Vì với cái tư duy như vậy, đúng không ạ? Trong cái khó nó ló cái khôn. Và với một cái sự quyết tâm thì may mắn nữa thì lại đến. Vậy thì cái câu chuyện ở đây chúng ta thấy được rằng là gì ạ? Cái xuất phát điểm của cái nhân vật này đâu có cao đâu. Một cái trẻ mồ côi 10 tuổi bước chân qua một cái đất nước xa lạ không biết thứ tiếng, nhưng đã trở thành những người thành công. Và rất nhiều người Việt Nam chúng ta đã rất thành công như vậy. Vậy thì hãy tập thất bại, đúng không ạ? Và thứ nhất là mình hiểu bản thân của mình. Thứ hai là gì ạ? Mình vượt khó vươn lên. Và thứ ba là mình có được những công thức và chịu thương chịu khó, nghị lực thì chắc chắn là thành công sẽ đến với chúng ta. Vậy bây giờ có một câu hỏi gọn thế này,
qua từ cái câu chuyện của tiến sĩ Đào Lê Hoàng An thì Cường có một câu hỏi rồi. Cái câu thứ nhất đó là rõ ràng ông chủ đã trở thành cái gọi là ở Việt Nam mình nói là quế nhân, là một cái nguồn động lực, một người hỗ trợ về mặt tinh thần cho chàng thanh niên và bây giờ đã trở thành triệu phú đó. Nhưng mà điều là cuộc đời chúng ta đâu phải lúc nào cũng gặp một quý nhân như vậy, để chúng ta biết cảm giác một lần đầu thành công như thế nào, để sau đó từ đó chúng ta duy trì cảm giác đó thành công đó, để chúng ta có những thành công tiếp theo. Vậy tự bản thân mỗi người là quý nhân cho mình như thế nào là câu hỏi đầu tiên. Câu hỏi tiếp theo đó là ok, ở trên mạng thì bây giờ chỉ cần search Google thôi là có rất là nhiều những cái thông tin, nhưng ngược lại search Google thôi là bạn cũng sẽ bơi trong cái luồng thông tin đủ thứ chiều như vậy. Làm thế nào để chọn lọc thông tin, kỹ năng chọn lọc thông tin? Và câu hỏi cuối cùng đó là bạn suy nghĩ lớn là một việc, bạn kiên trì là một việc, nhưng kiên trì ở mức độ như thế nào để mình ngừng lại đúng thời điểm đó. Ba câu này xong là mình viết được sách luôn á. Vì rõ ràng chúng ta sẽ thấy được rằng như thế này cái mình sẽ bắt từ cái câu hỏi thứ 3 của MC của mình Cường trước. Vì nhiều bạn trẻ ngày nay thì các bạn mong muốn mình làm chủ lắm. Startup ai cũng startup, nhưng các bạn không biết được và không nhìn ra được cái đường đi, cái sự phát triển của cái lĩnh vực, của cái doanh nghiệp của mình, thì các bạn rất dễ bỏ cuộc ngay từ đầu. Cái startup là gì? Đó là cái sự đổi mới sáng tạo, và đặc biệt là cái yếu tố công nghệ ở trong đó, thì người ta mới được gọi là startup. Còn nếu không, người ta gọi là kinh doanh truyền thống, khởi sự kinh doanh truyền thống. Bán một ly trà sữa lời bao nhiêu nhân lên. Còn đã là startup là phải đổi mới sáng tạo, là phải có yếu tố công nghệ, và cái công thức của cái lĩnh vực này bạn phải đi học thì bạn mới biết được là gì cái chiều hướng của nó sẽ như thế nào. Tất cả các startup nó đều có một cái chiều hướng, đó là gì cái nguồn vốn của mình nó sẽ âm. Bởi vì lúc này thị trường không biết đây là một cái phương pháp đổi mới sáng tạo, mình phải giáo dục thị trường. Thì nó xuống âm. Thì có những người đã từ bỏ ngay từ giai đoạn mà nó xuống quá rồi, tại vì họ không nhìn ra được cái đường đi của nó. Và cái đường của nó sẽ đi khi cái nguồn vốn đó nó sẽ âm cho đến khi nó tới vị trí điểm 0, và từ đó nó sẽ up lên một cách thẳng đứng. Đây có rất nhiều cái công ty công nghệ đã được chứng minh điều đó, về Grab, về Uber, về những cái sàn thương mại điện tử của chúng ta. Đúng mà, nó up. Còn kinh doanh truyền thống là nó sẽ đi theo cái đường xiên, chứ không phải là up lên thẳng đứng. Như vậy mình phải học thì mình mới biết được rằng là mình nên kiên trì tới đâu. Và thật sự có những người khi cái đường biểu diễn về cái doanh số của họ, cái nguồn vốn của họ đang đi tới cái chỗ là gì cái điểm 0 đó, thì họ từ bỏ ngay tại thời điểm đó. Nó quá ổn, đáng lý ra nó phải up lên, thì họ đã từ bỏ ngay trong cái giai đoạn đó. Vậy thì muốn thật sự là gì? Chúng ta phải học, chúng ta phải gặp rất là nhiều người, và đặc biệt là gì? Mỗi người sẽ giỏi ở một lĩnh vực nào đó mà thôi, không thể nào giỏi một cách toàn diện. Vậy chúng ta phải biết đi gặp những cái người mà người ta gọi là gì người hướng dẫn, người mentor cho mình. Và cái quế nhân ở đây là gì mình phải hiểu về mình thì mình mới trở thành quế nhân của mình được. Mình không hiểu về mình, ai giúp mình được, đúng không Vậy thì trước tiên tôi nghĩ rằng là gì? Bản thân mình phải hiểu là mình muốn gì, và mình có được những cái tiềm năng và những khả năng gì. Sau đó chúng ta sẽ đi học hỏi ở những cái nơi, những cái người mà giỏi ở một lĩnh vực, về tài chính, về công nghệ, về gọi là marketing, đúng không? Cái người startup là người mà phải tiếp thu được rất là nhiều những cái kỹ năng và những cái lĩnh vực như vậy thì chúng ta mới có thể thành công được. Và tôi thì quan điểm 2 điều thôi đối với người trẻ. Lúc nãy MC Quỳnh Cường nói là chính cái ông chủ đó là quế nhân, đó là sự lựa chọn của chính chúng ta. Như vậy khi chúng ta còn trẻ, khi chúng ta chưa có nhiều những sự trải nghiệm, chúng ta mong muốn có những cơ hội, thì cái điều rất quan trọng đó chính là chúng ta phải chọn đúng minh chủ cho bản thân của mình. Cái người minh chủ, cái người sếp của mình rất là quan trọng. Vậy thì hãy lựa chọn, mình có quyền lựa chọn cái người sếp đó, cái người minh chủ đó. Thông thường bạn trẻ chúng ta là lựa chọn công việc, lựa chọn cái bản mô tả công việc phù hợp với mình, cái mình nộp đơn vô một cái doanh nghiệp, công ty nào đó, nhưng chưa nhìn thấy cái người chủ là ai. Vậy thì thật ra là mình phải lựa chọn đúng minh chủ. Còn nếu
đã không chọn được minh chủ thì chúng ta hãy là minh chủ cho cuộc đời mình. Và muốn làm minh chủ cho cuộc đời mình thì mình phải rèn luyện rất là nhiều, phải học hỏi rất là nhiều. Đó thì cuộc đời này là một chuỗi những sự lựa chọn, và hãy lựa chọn đúng ngay từ đầu, lựa chọn kỹ ngay từ đầu, thì nó sẽ mang lại những điều, tôi nghĩ rằng là những điều tốt đẹp cho bản thân mình. Và câu hỏi thứ hai đó là câu hỏi làm thế nào để chúng ta có thể chọn lọc được thông tin, chúng ta có tiếp nhận được thông tin để nuôi lớn cho cái suy nghĩ của mình. Thật ra cái chọn lọc thông tin đó là một cái kỹ năng rất là quan trọng, bởi vì thật ra là gì ạ, không ai giống ai đâu. Và bạn phải có một cái mình đã tiếp nhận thông tin rồi. Thông tin hiện nay nha, cái thế hệ trẻ của mình là gì ạ, mình thấy lướt, và cái thông tin nó rất là nhanh chóng, nhưng nó khó gì ạ, nó khó kiểm chứng. Thông tin thì nhanh, đúng không ạ, nhưng khó kiểm chứng, thì nó dẫn đến câu chuyện là gì, đó là gì ạ, khi mình tiếp nhận cái đầu vào vô nó không đúng. Vậy thì câu chuyện ở đây là gì ạ, chúng ta khi tiếp nhận thông tin rồi, chúng ta bắt đầu phải làm gì ạ, chúng ta phải thử nghiệm nó. MC của mình Cường có thấy có những cái clip ở trên rất là viral trên mạng, sau đó cũng sẽ có những người ta thử lại coi có đúng không, cái thử lại coi nó có đúng như vậy hay không, đúng trên mạng mà đang viral hay không, có những cái đúng và có những cái không đúng. Vậy thì mình đừng vội tin, mà chúng ta phải thử nghiệm. Một là mình tự thử, hai là mình cũng chia sẻ cái yếu tố này cho những người có kinh nghiệm, để mà những người đó họ cũng có những cái góc nhìn người thật việc thật để mà cho chúng ta. Vậy thì thông tin ở trên không gian mạng thì rất là nhiều. Vậy thì cái điều quan trọng là ứng dụng trong thực tiễn, và những cái người đã đi trước và những chuyên gia nói như thế nào. Hay nói cách khác là chúng ta vẫn phải đi tầm sư học đạo, và chúng ta vẫn phải học liên tục hàng ngày hàng giờ. Khi mà biết được chủ đề của chương trình ngày hôm nay, đó là làm thế nào là chọn ngành nghề nào để mau giàu, phải nhớ đến những cái cụm từ chẳng hạn như các bạn trẻ startup như thế nào, Cường nghĩ ngay tới tiến sĩ Đào Lê Hòa An. Mọi người biết sao không? Tại vì Cường có làm một chương trình, một cái lễ trao giải rất là danh giá của báo Tuổi Trẻ, và tiến sĩ Đào Lê Hòa An là người đoạt giải thưởng rất cao trong một cái chương trình là Vinh Danh Startup, đúng không? Vậy thì trước khi khép lại chương trình ngày hôm nay, là đây là người thật việc thật luôn nè, startup nè, thì sẽ chia sẻ với các bạn trẻ như thế nào để cho các bạn tự tin hơn trong cái ước mơ mỗi ngày mỗi giàu hơn. Ở đây chúng ta thấy là cái tính chất nghề nghiệp của mình và cái nguồn thu nhập của chính chúng ta nó sẽ bền vững nếu như thật sự bạn có đam mê với cái lĩnh vực này. Khi tôi start up cái dự án đó là hướng nghiệp dành cho người trẻ thông qua cái yếu tố công nghệ, thì đó là cái quá trình ấp ủ 15 năm trong suốt cái quá trình làm nghề, để từ đó thì đúng cái thời điểm thì nó mới có thể phát triển và có thể tiếp cận được với rất là nhiều các bạn học sinh, sinh viên. Cái nguồn lực lúc này nó bắt đầu đủ đầy, khi mà cái giá trị thương hiệu trên cái lĩnh vực về giáo dục, về lĩnh vực về hướng nghiệp thì đã được công nhận, thì lúc này mình mới tập hợp được đám đông. Mình đã được đi rất là nhiều những cái ngôi trường và khắp các tỉnh thành, và một năm thì đâu đó tôi đi gặp được khoảng 300.000 các bạn học sinh, khoảng 300 trường trung học phổ thông, và mỗi trường như vậy khoảng 1.000 học sinh. Vậy thì khi mà chúng ta đã có được những cái điều kiện thực sự đầy đủ thì chúng ta mới quyết định là gì ạ? Để mà chúng ta khởi nghiệp. Vậy thì câu chuyện khởi nghiệp các bạn vẫn cứ dấn thân đi, vẫn cứ thử và sai đi, nhưng mình phải biết được là gì ạ? Cái nguồn lực của mình nó được tích lũy như thế nào. Và startup là gì ạ? Không phải một mình làm đâu, mình làm rất cô đơn. Vậy thì hãy tìm kiếm được những mảnh ghép để có thể bổ sung cho những cái thiếu của mình. Bạn giỏi về công nghệ thì chắc gì bạn đã giỏi về lĩnh vực tài chính. Bạn giỏi về tài chính thì làm sao bạn có thể giỏi về marketing? Bạn giỏi về marketing thì bạn có giỏi về kinh doanh hay không? Như vậy thì để có thể khởi nghiệp và khởi sự, và đặc biệt là gì ạ? Đó là startup, thì chúng ta cần rất nhiều những mảnh ghép thật sự phù hợp trên cái con đường và trên cái hành trình mà chúng ta đi. Và điều quan trọng cốt lõi là gì ạ? Bạn thực sự phải là giỏi về chuyên môn ở một lĩnh vực nào đó. Cái đó là cái yếu tố tiên quyết, và sau đó thì chúng ta mới tìm những nguồn lực để có thể gì ạ? Đẩy và có thể gì ạ? Đưa cái giấc mơ, đưa cái niềm mơ ước của chúng ta có thể thành công. Rất là cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Đào Lê Hòa An, và Cường tin chắc rằng là với những chia sẻ vừa rồi thì chúng ta còn rất là nhiều những câu chuyện tiếp theo sẽ mở ra nữa. Tại vì
dường như là vẫn chưa đủ hết, chưa khai thác hết riêng cái câu chuyện nội dung này thôi, thì tiến sĩ Đào Lê Hoài An chắc cũng còn rất là nhiều những mong muốn được chia sẻ nữa. Chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với tiến sĩ Đào Lê Hoài An ở những số tiếp theo của chương trình Gặp Ai Và Nói Gì ha. Còn bây giờ thì Vũ Minh Cường và tiến sĩ Đào Lê Hoài An nói lời chào tạm biệt mọi người. Mọi người sẽ tiếp tục like nè, share và để lại comment bên dưới nha. Xin chào.